xu bọc ôn ngày nay nhằm nâng tích bởi tôm bột hồng chẳng chỉ cả chạy lết xong bằng hai ở bọc ôn mà chúng tôi đã có toàn bản đắng còn chỉ cả chạy lết bạn nâng bằng hai khi tập bởi tôm bột hồng và bọc ôn hay chưa chạy thà bọc ôn mà chúng tôi và hai chị quạt đăng hái hay bọc ôn khác có toàn bản đắng chẳng bọc ôn ai tư sna chúng tôi nhầm bàn bạn đi chẳng xong đây tập tay bật tôm bột hóng cứ miền là đấy miền Scott House và Scott House chúng luôn một con chán mà Scott House hay là bật tôm một con chán đá bạn chẳng hay miền tất và tất không mà đa với 10 lít lá hay nên bị chế mà bị chế hay là bớt hay là hôi bạn chẳng trong đơn thà vì thi thuê giang ná bóng ai cho tam đan chúng tôi trong tầng kia bạn tập chọc đam tam đan tầng kia trong tầng chọc đam thuê đây đi bạn bal bang ôn bal ra một slap pria pi slap pria pi slap pria kalah panisan yang kok hỏi một slap pria pi slap pria trên buat je slap pria macam ni enggak buat slap pria pi slap pria pi slap pria kalah